Xin chào, chào mừng các bạn đến với vlog của mình. Mình tên là Giang, hiện mình đang sống tại Cộng hòa Séc với gia đình. Bọn mình đã có một bé trai tên là Henry. Trước khi sang Séc thì mình là một nhân viên văn phòng, không hề có một chút kinh nghiệm nào về cuộc sống cũng như là con người nơi đây. Vì vậy, những ngày đầu tiên thực sự rất là khó khăn để làm quen với văn hóa và ngôn ngữ. Ở Cộng hòa Séc, ngôn ngữ chính là tiếng Séc. Tiếng Anh không phải là ngôn ngữ phổ biến ở quốc gia Trung Âu này. Nhưng với tình yêu thương từ gia đình, mình đã dần thích nghi được với cuộc sống và con người nơi đây, và Cộng hòa Séc đã trở thành quê hương thứ hai của mình. Vậy bạn đã biết gì về Cộng hòa Séc chưa? Thì cùng mình tìm hiểu trong video này nhé. Đó là một quốc gia nằm ở khu vực Trung Âu, giáp với Ba Lan, Đức, Áo và Slovakia. Trước đây, nó có tên gọi là Tiệp Khắc, nhưng từ sau năm 1990 thì được tách thành hai quốc gia riêng biệt, đó là Cộng hòa Séc và Slovakia. Thủ đô của Cộng hòa Séc là Praha. Praha được rất là nhiều tạp chí quốc tế bình chọn là thành phố đẹp nhất thế giới với nhiều công trình kiến trúc kỳ diệu. Nơi đây từng được coi là trung tâm văn hóa của châu Âu và nó cũng từng là thủ đô của đế chế La Mã cổ đại. Có thể nói thủ đô Praha là một viên ngọc quý của châu Âu với những công trình kiến trúc nguyên bản của châu Âu vẫn còn được gìn giữ, bảo tồn qua hơn 1.000 năm lịch sử mà không bị tác động bởi các cuộc thế chiến. Và có một số công trình kiến trúc khá là nổi tiếng mà tất cả những du khách đến đây không thể bỏ qua, đó chính là cầu Charles, quảng trường phố cổ với chiếc đồng hồ thiên văn cổ từ thế kỷ thứ 15 vẫn còn hoạt động cho đến ngày nay, và lâu đài Praha. Diện tích của Cộng hòa Séc là khoảng 78.870 km2 với tổng sản phẩm quốc nội đạt là 281 tỷ đô vào năm 2021, là quốc gia theo chế độ Cộng hòa đại nghị. Hộ chiếu của Cộng hòa Séc được xếp vào top 10 những hộ chiếu quyền lực nhất thế giới với 186 điểm đến. Cộng hòa Séc nằm ở trung tâm của châu Âu nên từ Cộng hòa Séc bạn có thể dễ dàng đi tới những thành phố khác trên khắp châu Âu như Đức, Áo, Italia, Ba Lan bằng đường sắt, đường bộ, đường hàng không một cách dễ dàng và chi phí không thể nào rẻ hơn được như thế. Dân số của Cộng hòa Séc hiện nay khoảng 10 triệu dân, trong đó cộng đồng người Việt Nam đã được chính phủ Séc công nhận là một dân tộc thiểu số vào năm 2013 do những đóng góp không nhỏ cho nền kinh tế của Cộng hòa Séc. Mặc dù đã gia nhập vào Liên minh châu Âu, nhưng Cộng hòa Séc không sử dụng đồng tiền chung châu Âu là euro, mà có đơn vị tiền tệ riêng của quốc gia mình, đó là đồng corona. Bạn có nghĩ rằng Séc là quốc gia lạnh nhất ở khu vực châu Âu không? Không nhé, do nằm sâu trong lục địa không giáp biển nên Cộng hòa Séc có khí hậu ôn đới lục địa với 4 mùa rõ rệt và mùa đông không khắc nghiệt như một số nước trong khu vực. Nhiệt độ trung bình xuống thấp nhất là khoảng âm 9 độ C và thường rơi vào giữa tháng 1, và đây cũng là tháng lạnh nhất trong năm. Và mùa đông ở Séc thì thường ngày sẽ ngắn hơn đêm. Mùa xuân ở Cộng hòa Séc bắt đầu từ tháng 3 đến tháng 5, mùa của những sắc hoa và những chồi non đang vươn mình đón lấy nắng xuân sau một giấc ngủ đông dài, ẩm đạm và rét mướt. Thường thì vào cuối tháng 4, người dân Séc mới bắt đầu rộn ràng với việc gieo trồng cho khu vườn nhỏ xinh của mình. Bởi tháng 5, nhiệt độ ngoài trời lúc này đã bắt đầu ấm hơn để hạt giống được nảy mầm. Và mình cũng đã học hỏi được rất là nhiều kinh nghiệm trồng trọt từ mẹ chồng mình, và lần đầu tiên tự tay mình gieo trồng và cảm nhận được sự nảy mầm của từng hạt giống. Có lẽ cũng chính vì vậy mà mẹ chồng mình và mình trở nên gần gũi và thân thiết hơn. Mùa hè là mùa ấm áp nhất trong năm, kéo dài từ tháng 6 đến tháng 8, nhiệt độ trung bình khoảng 18 đến 21 độ C, thích hợp cho những chuyến du lịch và dã ngoại dài ngày đầy sôi động của người dân Séc. Bạn sẽ chiêm ngưỡng được những cánh đồng hoa cải đu đưa trong gió hay những cánh đồng lúa mì dài bất tận. Mùa hè, ngày sẽ dài hơn đêm nên chẳng có gì lạ nếu mà 9 giờ tối mặt trời vẫn còn đang mỉm cười, chói chang với bạn ở phía Tây. Mùa thu bắt đầu từ tháng 9 đến tháng 11, nhiệt độ cũng bắt đầu giảm xuống. Những cơn mưa rã rích sẽ làm cho nấm trong rừng vươn lên khỏi mặt đất. Đối với mình, cô gái Việt từ miền nhiệt đới tới vùng ôn đới xa xôi làm dâu, lần đầu tiên nhìn thấy những cái nấm như trong truyện cổ tích. Chính vì vậy mà mình đã hái hết tất cả các loại nấm mà mình tìm được, báo hai mẹ chồng mình là ngồi nhặt ra nấm nào ăn được và nấm nào không. Và cũng chính vì điều đó mà bây giờ mình tự tin nói với các bạn rằng mình không có chuyện nhầm lẫn trong chuyện hái nấm như lúc đầu nữa. Mùa thu sẽ là mùa đẹp nhất bởi vì đó là mùa của những chiếc lá vàng. Trên đây là đôi nét khái quát về Cộng hòa Séc, quê hương thứ hai của mình. Mình hy vọng bạn sẽ thích cái vlog này và hãy để lại comment cho mình biết nếu các bạn muốn xem những chủ đề gì tới trong những video tiếp sau nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và hãy đợi vlog tiếp theo của mình nhé. Mình cảm ơn rất là nhiều. Xin chào và xin hẹn gặp lại.